Có một quốc gia chỉ có khoảng 3,5 triệu dân, tức là còn ít dân hơn nhiều thành phố lớn trên thế giới. Dân số của cả nước chỉ tương đương một quận lớn ở Bắc Kinh hoặc 1/3 dân số Hà Nội. Thế nhưng quốc gia ấy lại từng 2 lần vô địch World Cup, 15 lần vô địch Copa America, sở hữu mức sống thuộc nhóm cao nhất ở Nam Mỹ, được mệnh danh là Thụy Sĩ của châu Mỹ. Tính theo quy mô dân số, họ chính là quốc gia đá bóng giỏi nhất ở trên thế giới. Cho đến nay, Uruguay vẫn là quốc gia có dân số ít nhất từng vô địch World Cup. Hiện Uruguay chỉ có khoảng 3,5 triệu dân, nhưng đã 2 lần vô địch World Cup vào các năm 1930 và 1950. Để dễ hình dung, quốc gia vô địch World Cup có dân số ít thứ hai là Argentina với khoảng 47 triệu dân, tức đông gấp hơn 10 lần của Uruguay. Pháp có khoảng gần 70 triệu dân, Anh có khoảng gần 60 triệu dân, Tây Ban Nha có khoảng 50 triệu dân, còn Đức hơn 80 triệu dân. Đặc biệt Brazil, đội tuyển giàu thành tích nhất lịch sử World Cup với 5 chức vô địch, có tới hơn 200 triệu dân, gấp hơn 60 lần Uruguay. Nói cách khác, nếu xét về hiệu suất vô địch trên đầu người, Uruguay là số 1. Đáng chú ý hơn nữa là khi Uruguay vô địch thì dân số của họ còn ít hơn bây giờ một cách đáng kinh ngạc. Năm 1930 khi đăng quang ở World Cup đầu tiên, Uruguay có chưa đầy 2 triệu dân. Đến kỳ tích năm 1950, dân số nước này cũng chỉ nhỉnh hơn khoảng một vài trăm nghìn người. Các nước kia lúc vô địch dân cũng chưa đông như bây giờ, nhưng chắc chắn vẫn hơn Uruguay rất nhiều lần. Vậy tại sao Uruguay, một đất nước không phải là quá nhỏ bé, nhưng lại có dân số ít như vậy? Và tại sao dân số ít lại đá bóng hay như vậy? Uruguay nằm ở phía đông của Nam Mỹ, giáp với Argentina, giáp với Brazil và từ đây nhìn ra cửa sông Rio de la Plata và Đại Tây Dương. Với diện tích khoảng 176.000 km vuông, Uruguay chỉ có diện tích bằng khoảng một nửa Việt Nam và đứng thứ hai từ dưới lên về diện tích ở Nam Mỹ, chỉ lớn hơn Suriname. Tên gọi Uruguay bắt nguồn từ tiếng bản địa, tiếng Guarani. Có nhiều cách giải thích khác nhau. Một cách giải thích nổi tiếng cho rằng Uruguay có nghĩa là dòng sông của những con chim nhiều màu sắc. Người Uruguay thì rất thích cách giải thích này. Thậm chí đất nước còn được quảng bá du lịch với hình ảnh xứ sở của những chú chim sặc sỡ. Tên đầy đủ của quốc gia này là Cộng hòa Đông Uruguay. Vậy thì có Cộng hòa Tây Uruguay hay không? Hoàn toàn không. Nguyên nhân là trong thời kỳ thuộc địa, vùng đất này được gọi là bờ đông của sông Uruguay và sau khi độc lập, cái tên đó đã được giữ lại. Điều thú vị là Uruguay gần như không có núi cao. Nếu mà nhìn từ trên máy bay, phần lớn lãnh thổ nước này giống như một tấm thảm xanh khổng lồ trải dài bất tận. Điểm cao nhất của đất nước chỉ cao khoảng 514 mét. Như vậy là nhiều ngọn núi ở Việt Nam, ngọn núi rất là bình thường thôi, còn cao hơn cả nóc nhà của Uruguay. Chính địa hình bằng phẳng này đã tạo nên những đồng bằng cỏ rộng lớn lý tưởng cho chăn nuôi gia súc. Nhiều người nhìn Uruguay có cảm giác như đang bước vào một trang trại khổng lồ hơn là một quốc gia. Đi hàng chục cây số chỉ thấy đồng cỏ, đàn bò, đàn cừu và những cánh đồng nông nghiệp trải dài cho đến tận chân trời. Nước này cũng có khoảng 660 km đường bờ biển. Những bãi biển ở đây được xem là thiên đường nghỉ dưỡng của giới nhà giàu Nam Mỹ. Mỗi mùa hè, người giàu từ Argentina, Brazil và nhiều nơi khác lại kéo tới đây để nghỉ dưỡng, giống như giới nhà giàu châu Âu tới Monaco hay là những thành phố biển khác. Bởi vì khí hậu của Uruguay cũng khá là dễ chịu, không quá nóng như vùng nhiệt đới nhưng cũng không lạnh đến mức khắc nghiệt. Mùa hè thường dao động khoảng trên dưới 25 độ C, mùa đông khoảng 10 đến 15 độ C. Đây là cái kiểu thời tiết mà nhiều người châu Âu cực kỳ yêu thích. Tại sao Uruguay lại có ít dân đến như vậy? Dù diện tích bằng một nửa Việt Nam nhưng dân số thì quá ít. Nhìn vào diện tích và dân số, Uruguay thuộc nhóm quốc gia thưa dân bậc nhất ở trên thế giới. Cả nước chỉ có khoảng 3,5 triệu dân, tức là trung bình chỉ có khoảng 20 người trên mỗi km vuông. Trong khi đó Việt Nam của chúng ta mật độ hơn 300 người trên mỗi km vuông. Nguyên nhân thì nằm ở lịch sử. Khi người châu Âu đến nơi này thì vùng đất Uruguay chỉ có vài chục nghìn người bản địa sinh sống. Không giống như Mexico hay là Peru từng có những nền văn minh đông dân và phát triển, Uruguay không có những đế chế lớn như là Aztec hay là Inca. Lúc người Bồ Đào Nha và người Tây Ban Nha đến đây vào thế kỷ 16, họ cũng chẳng tìm thấy vàng bạc, cũng không gặp những thành phố đông dân. Vì thế nên họ không mặn mà với Uruguay. Sau này thì Uruguay đã đón làn sóng nhập cư từ châu Âu, đặc biệt từ Tây Ban Nha và Italia. Tuy nhiên quy mô thì cũng không phải là lớn, không thể so với Argentina hay là Brazil. Kết quả là đến tận ngày nay, Uruguay vẫn là một quốc gia có dân số thấp, thậm chí hơn một nửa dân số cả nước đã sống tập trung quanh thủ đô Montevideo. Điều này khiến nhiều vùng của Uruguay cực kỳ yên bình, nếu như không muốn nói là hoang vắng. Có những nơi lái xe hàng chục phút mới gặp một ngôi nhà. Nhìn vào người Uruguay và nhìn vào luôn đội tuyển quốc gia Uruguay,
thì một trong những điều khiến nhiều người bất ngờ là Uruguay có ngoại hình dân cư khá khác với hình dung thông thường về Nam Mỹ. Theo điều tra dân số gần đây, khoảng 86% người Uruguay tự nhận có nguồn gốc châu Âu. Tổ tiên của họ đến từ Tây Ban Nha và Italia là chính. Ngoài ra còn có người Pháp, người Đức, người Anh và nhiều nhóm nhập cư khác. Bởi vì Uruguay ngày xưa không có nhiều tài nguyên để những người châu Âu khai thác, nên những người da màu tại Uruguay cũng là khá ít. Thế nên đi trên đường phố của Uruguay, bạn có thể bắt gặp những khuôn mặt rất giống với người châu Âu. Đó là những khuôn mặt giống người Tây Ban Nha, giống người Italia hơn là những hình ảnh Nam Mỹ quen thuộc. Ảnh hưởng châu Âu cũng thể hiện rất rõ trong kiến trúc, văn hóa và ẩm thực. Nhiều khu phố ở thủ đô Montevideo khiến du khách liên tưởng đến Barcelona hoặc là một cái thành phố nào đó ở miền Nam Italia. Ngay cả cách nói tiếng Tây Ban Nha của người Uruguay cũng mang âm điệu chịu ảnh hưởng từ tiếng Italia. Có người nói rằng nếu nhắm mắt nghe người Uruguay nói chuyện, đôi lúc cảm giác như đang nghe người Ý nói tiếng Tây Ban Nha. Đây là quốc kỳ của Uruguay. Quốc kỳ của Uruguay có màu xanh đặc trưng và cả màu trắng nữa. Quốc kỳ này gồm 9 sọc trắng xanh cùng với một mặt trời màu vàng ở góc bên trái. Mặt trời này được gọi là mặt trời tháng 5. Nó tượng trưng cho phong trào giành độc lập khỏi Tây Ban Nha vào đầu thế kỷ 19 và tất nhiên là vào tháng 5. Nhiều du khách lần đầu nhìn thấy lá cờ của Uruguay thì thấy nó quen quen bởi vì trông giống lá cờ của Mỹ nhưng là phiên bản Nam Mỹ. Và đúng là cũng quen thật, cũng những cái sọc như vậy và góc bên trái cũng là một cái phần họa tiết hoa văn mang tính biểu tượng rất là cao. Lịch sử Uruguay thì khá đặc biệt, nó cũng được phản ánh trên lá cờ này. Trong nhiều thế kỷ, vùng đất này là nơi tranh giành giữa Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha. Người Tây Ban Nha muốn kiểm soát khu vực vì vị trí chiến lược ở cửa sông Rio de la Plata. Người Bồ Đào Nha từ Brazil cũng muốn mở rộng ảnh hưởng xuống phía Nam. Khi các cuộc chiến giành độc lập bùng nổ tại Nam Mỹ đầu thế kỷ 19, Uruguay đã bị cuốn vào vòng xoáy giữa Argentina và Brazil. Argentina thì đông người Tây Ban Nha, còn Brazil thì đông người Bồ Đào Nha. Có thời điểm người ta nghĩ Uruguay sẽ trở thành một phần của Argentina. Có thời điểm khác, nước này lại bị Brazil sáp nhập. Cuối cùng, với sự can thiệp ngoại giao của Anh Quốc, Uruguay được công nhận là quốc gia độc lập vào năm 1828. Nói cách khác, Uruguay giống như một vùng đệm được tạo ra để tránh việc Argentina và Brazil đối đầu trực tiếp với nhau trong quá khứ. Nhưng chính quốc gia này sau đó lại phát triển thành một trong những nước ổn định nhất ở châu lục và ổn định nhất ở khu vực Nam Mỹ. Nước này có biệt danh là Thụy Sĩ của châu Mỹ. Trong phần lớn thế kỷ 20, Uruguay nổi tiếng đến mức được gọi là Thụy Sĩ của châu Mỹ. Biệt danh này gắn với sự phồn vinh. Uruguay đã xây dựng hệ thống phúc lợi xã hội từ rất sớm. Khi nhiều quốc gia Nam Mỹ còn chìm trong bất ổn, nước này đã có bảo hiểm xã hội, giáo dục miễn phí và nhiều quyền lợi lao động tiên tiến. Nước này cũng nổi tiếng với hệ thống ngân hàng ổn định và nền dân chủ tương đối vững chắc. Trong nhiều thập kỷ, giới nhà giàu từ các nước láng giềng thường gửi tiền vào Uruguay, cũng giống như người châu Âu gửi tiền vào Thụy Sĩ. Ngay cả ngày nay, Uruguay vẫn thường xuyên đứng đầu Nam Mỹ về việc minh bạch, dân chủ và chất lượng cuộc sống. Theo nhiều bảng xếp hạng quốc tế, Uruguay thuộc nhóm các nền dân chủ mạnh nhất ở trên thế giới và thường xếp trên rất nhiều quốc gia giàu có hơn cả mình. Giờ hãy nói về giàu có. Nếu mà chỉ nhìn vào quy mô kinh tế, Uruguay không lớn, GDP của họ chưa đầy 100 tỷ đô. Nhưng do dân số ít nên thu nhập bình quân đầu người rất cao. Thu nhập bình quân đầu người của họ lên đến ngưỡng khoảng gần 30.000 đô la Mỹ một người một năm. Con số này thì gấp nhiều lần Việt Nam. Đây là mức thuộc nhóm cao nhất Mỹ Latin. Nhiều người ngạc nhiên khi biết mức sống của người Uruguay thường cao hơn phần lớn các nước Nam Mỹ, bao gồm có Brazil, Colombia, Peru và Paraguay. Tỷ lệ nghèo đói thấp hơn đáng kể so với mặt bằng chung của khu vực. Đường phố sạch sẽ hơn, tội phạm thấp hơn, dịch vụ công tốt hơn. Đó là lý do nhiều người Nam Mỹ coi Uruguay là một trong những nơi đáng sống nhất của khu vực. Và nói về sự giàu có của người Uruguay, nó đến từ đâu? Nếu có một biểu tượng kinh tế của Uruguay thì đó chắc chắn là bò. Vâng, đó chính là con bò. Uruguay có khoảng 12 triệu con bò, trong khi dân số là khoảng 3,5 triệu người. Nghĩa là trung bình một người Uruguay sở hữu gần 4 con bò. Đây là tỷ lệ cao nhất ở trên thế giới. Bạn thử tưởng tượng một quốc gia mà số bò đông gấp nhiều lần số người. Những đồng cỏ rộng lớn, khí hậu thuận lợi và nguồn nước dồi dào giúp Uruguay trở thành thiên đường chăn nuôi. Thịt bò Uruguay nổi tiếng toàn cầu. Nhiều nhà hàng cao cấp ở châu Âu và châu Á nhập khẩu thịt bò từ nước này. Ngoài bò, Uruguay còn nuôi hàng triệu con cừu và xuất khẩu len với số lượng lớn. Ngành công nghiệp tuy chỉ chiếm một phần GDP nhưng lại đóng vai trò rất quan trọng trong xuất khẩu. Ngoài ra, một trong những câu chuyện thành công ít được biết đến nhất thế giới lại chính là ngành điện của Uruguay. Điện nước này có gì đặc biệt? Khoảng hơn một thập kỷ trước, nước này còn phụ thuộc đáng kể vào nhiên liệu hóa thạch.
Nhưng ngay sau đó nước này thực hiện cuộc chuyển đổi năng lượng quy mô lớn. Ngày nay khoảng 98% điện Uruguay đến từ nguồn tái tạo, rất sạch, điện gió, thủy điện, điện mặt trời và sinh khối đã thay thế phần lớn nhiên liệu hóa thạch. Điều đáng nể là Uruguay làm được điều này chỉ trong vòng chưa đầy một thập kỷ. Trong khi nhiều nước giàu có trên thế giới còn tranh cãi về năng lượng sạch, thì Uruguay gần như đã hoàn thành mục tiêu từ lâu. Và cuối cùng hãy nói về bóng đá. Nếu hỏi điều gì khiến Uruguay nổi tiếng nhất thế giới, có lẽ nó vẫn là bóng đá. Hãy nhớ rằng đây chỉ là quốc gia 3,5 triệu dân, nhưng họ đã vô địch World Cup 2 lần vào các năm 1930 và 1950. Uruguay cũng giành 15 chức vô địch Copa America. Đây là thành tích khiến nhiều quốc gia đông dân gấp hàng chục lần phải ghen tị. World Cup đầu tiên trong lịch sử diễn ra tại chính Uruguay, Montevideo vào năm 1930 và Uruguay chính là nhà vô địch đầu tiên. Đến năm 1950, họ tạo nên một trong những cú sốc lớn nhất lịch sử bóng đá khi đánh bại Brazil ngay tại sân Maracanã huyền thoại trước gần 200.000 khán giả. Trận đấu ấy được người Brazil gọi là Maracanazo, tức là thảm họa Maracanã. Cho đến nay đó vẫn là một trong những thất bại đau đớn nhất trong lịch sử bóng đá Brazil. Những huyền thoại như là José Nazazi hay là Varela hoặc là Diego Forlán, Luis Suarez hay là Edison Cavani đều góp phần xây dựng danh tiếng của bóng đá Uruguay. Họ chính là minh chứng cho thấy quy mô không quyết định tất cả. Dân thì không đông, không quá rộng lớn, không sở hữu những thành phố khổng lồ, không có những mỏ dầu khổng lồ như ở Trung Đông. Nhưng bằng sự ổn định, giáo dục, dân chủ, nông nghiệp hiệu quả và tầm nhìn dài hạn, Uruguay đã trở thành một trong những quốc gia đáng sống bậc nhất tại Nam Mỹ và cũng là một trong những quốc gia có bóng đá phát triển nhất tại Nam Mỹ. Đây là đất nước của những đồng cỏ bất tận, những đàn bò đông hơn cả người, những bãi biển đẹp bên bờ Đại Tây Dương, những ly mate trên đường phố Montevideo và niềm đam mê bóng đá cháy bỏng. Nếu Brazil là gã khổng lồ của Nam Mỹ và Argentina là một cường quốc văn hóa, thì Uruguay vẫn đứng đó nhỏ bé nhưng đầy bản lĩnh. Một quốc gia chỉ có 3,5 triệu dân nhưng đủ sức khiến cả thế giới phải nhớ đến tên của mình. Và cảm ơn đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.